Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Showbiz Hoa ngữ có nhiều cặp đôi đình đám nhưng chắc chắn không có cặp vợ chồng nào khiến dân tình đau đầu như Angelababy và Huỳnh Hiểu Minh, hẹn hò rồi đám cưới thì ồn ào hoành tráng hết cỡ. Lời ngôn tình dành cho nhau không thiếu nhưng sau đó, hai người nhanh chóng bị nghi ngờ đã bí mật ly hôn, nhưng bất chấp tin đồn bủa vây từ phía Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy vẫn không hé răng nửa lời, để dân tình càng thêm bán tín bán nghi. Mới đây, các tay săn ảnh Trung Quốc đã ghi lại được đoạn video cho thấy Angelababy đã đón năm mới 2021 cùng hai người bạn. Cô đi chơi với bạn bè rất vui vẻ mà không có Huỳnh Hiểu Minh hay con trai ở bên cạnh. Điều này khiến netizen càng thêm nghi ngờ chuyện hôn nhân của cặp đôi ngôi sao. Cùng lúc đó, Huỳnh Hiểu Minh cũng có một hành động đáng ngờ khác trong bài phỏng vấn mới nhất. Huỳnh Hiểu Minh tiết lộ rằng anh muốn dành nhiều thời gian ở bên cạnh người thân bao gồm bố mẹ và con trai bọt biển nhỏ. Việc Huỳnh Hiểu Minh tránh nhắc tới Angelababy là một điều không bình thường chút nào, càng cho thấy mối quan hệ của cặp đôi chẳng hề ngọt ngào như họ từng thể hiện trước đây. Nhưng bất chấp mọi suy luận từ phía netizen, Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy vẫn không lên tiếng khẳng định hay phủ nhận. Vẫn chẳng đả động gì tới chuyện cá nhân và điều này càng khiến cuộc hôn nhân của hai người trở thành bí ẩn lớn ở showbiz mấy ngày nay. Scandal của gia đình Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy liên tục được cập nhật trên mặt báo và trở thành đề tài rất được quan tâm. Mọi chuyện bắt nguồn tin thông tin Lý Phi Nhi cùng tham gia show Tỷ Tí Đạp Gió Rẽ Sóng mùa 2 với Huỳnh Hiểu Minh. Theo bài viết, Lý Phi Nhi không hề ngại ngùng, trực tiếp gọi tình cũ rằng anh Hiểu Minh. Cách xưng hô của cô khiến trường quay rò reo, hét lớn vì quá đỗi bất ngờ trước phản ứng, thái độ của nữ diễn viên. Trong khi đó, Huỳnh Hiểu Minh lại mỉm cười đáp lại với người tình năm xưa. Từ đó, những lời ra tiếng vào về mối quan hệ rắc rối giữa bộ ba trở nên nóng hơn bao giờ hết. Mối quan hệ tam giác Lý Phi Nhi Huỳnh Hiểu Minh Angelababy bắt đầu bị khui lại. Theo đó, 10 năm trước, trên mặt báo từng rầm rộ tin tức Angelababy nhắn tin nhạy cảm với Huỳnh giáo chủ. Chính tin nhắn này đã tố cáo chuyện cô là kẻ thứ ba chen chân vào tình cảm của Lý Phi Nhi và Huỳnh Hiểu Minh. Nội dung tin nhắn có đoạn: đến bao giờ anh mới cho em đáp án, em cần một người bạn trai, chứ không phải bạn chung giường. Mới đây, có tin tức tiết lộ khi đó chính Lý Phi Nhi là người đã tiết lộ tin nhắn này với báo chí. Cụ thể, Sohu cho biết năm 2011, Lý Phi Nhi đã nói với một tờ báo rằng một lần cô cầm điện thoại của Huỳnh Hiểu Minh và vô tình thấy được tin nhắn của Angelababy nhắn cho bạn trai. Được biết khi đọc được tin nhắn, Lý Phi Nhi đã rất tức giận, cô quyết định chấm dứt cuộc tình này và nói lời chia tay với Huỳnh Hiểu Minh, nhưng sau đó, Huỳnh giáo chủ lại không có động thái định níu giữ cô lại và cuối cùng chuyện tình này chấm dứt trong ồn ào. Năm đó, Angelababy đã lên tiếng thanh minh và cho biết bản thân bị truyền thông bôi nhọ. Cô sẽ có hành động cực rắn đối với chuyện này, nhưng sự thật là 10 năm qua thông tin Angelababy là tiểu tam trong cuộc tình của Huỳnh Hiểu Minh và Lý Phi Nhi vẫn còn đó. Mới đây, khi tin tức bị khui lại, bà xã Huỳnh Hiểu Minh lần nữa lên tiếng phủ nhận chuyện mình là người thứ ba. Khi mới quen Huỳnh Hiểu Minh, anh ấy nói với tôi rằng anh ấy đang độc thân. Sau đó, Lý Phi Nhi đặt cho tôi một cái biệt danh vô lý trong một cuộc phỏng vấn trên báo chí. Sau việc đó tôi liền hỏi Huỳnh tiên sinh, anh Huỳnh, anh ấy nói với tôi rằng họ đã chia tay. Angelababy lên tiếng. Không lâu sau đó, Huỳnh Hiểu Minh cũng đăng một bài viết khá dài trên Weibo cho biết Angelababy không phải là kẻ thứ ba, còn yêu cầu mọi người đừng làm tổn thương đến gia đình anh. Bài đăng của Huỳnh Hiểu Minh về việc khẳng định Angelababy không phải tiểu tam hiện đang đứng vị trí thứ ba trên bảng từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên Weibo. Ở đây tôi phải nói, Baby không phải tiểu tam, tin đồn suốt thời gian qua hoàn toàn là hư cấu. Mọi người đừng để những cư dân mạng cố tình lợi dụng làm hại gia đình tôi, nhưng việc đứng ra thanh minh lại không giúp Huỳnh Hiểu Minh nhận được sự đồng cảm từ phía dân mạng. Trong suốt hơn 10 năm qua kể từ khi sự việc bắt đầu, Huỳnh Hiểu Minh đã có rất nhiều cơ hội để đứng ra giải thích nhưng cuối cùng tài tử Tân Bến Thượng Hải lại không làm vậy. Tại sao phải đến lúc Angelababy lên tiếng bày tỏ sự phẫn nộ thì Huỳnh Hiểu Minh mới có phát biểu chính thức yêu cầu mọi người dừng lại? Rõ ràng khi lật lại tình sử của Huỳnh Hiểu Minh, 2 trong số 3 người bạn gái của anh đều từng bị chỉ trích là tiểu tam, thế nhưng nam diễn viên lại im hơi lặng tiếng để họ hứng chịu búa rìu dư luận. Ngày 7 tháng 1, phim truyền hình Cửu Châu Chu Nhan ký tung loạt poster mới, nữ chính Bành Tiểu Nhiễm và nam phụ Chu Chính Đình trong bộ trang phục cổ trang đẹp như tiên tử. Dàn cast phụ cũng có tạo hình rất đẹp mắt, dẫu vậy, nam chính Phùng Thiệu Phong lại bị chê trông như bố của các nhân vật khác tuổi tác lớn hơn đàn em. Bộ ria mép cùng lông mày xếch cũng khiến Phùng Thiệu Phong già đi đáng kể, nhiều khán giả tỏ ra lo ngại, không biết anh sẽ diễn cảnh yêu đương với Bành Tiểu Nhiễm như thế nào. Cùng với đó,
Những hình ảnh phì phèo thuốc lá trước mặt bạn diễn của Phùng Thiệu Phong vừa bị tung ra cách đây mấy ngày cũng khiến anh mất điểm trong mắt công chúng. Tuy nhiên, theo như nguyên tắc thì nam chính cũng đã tầm 40, 50 tuổi nên Phùng Thiệu Phong trông già hơn nữ chính cũng là điều dễ hiểu. Cửu Châu Chu Nhan Kỳ lấy bối cảnh thảo nguyên thời thượng cổ, xoay quanh hành trình trả thù của công chúa Dạ Bắc Diệp Lăng Xương, Bành Tiểu Nhiễm. Chứng kiến người chị em thân thiết vì bị hoàng đế Triều Quốc Phùng Thiệu Phong lừa cầu hôn mà tự vẫn, Diệp Lăng Xương tiếp cận hoàng đế để hành thích anh. Vai diễn của Bành Tiểu Nhiễm có phần gợi nhớ đến Đông Cung. Chu Chính Đình trong vai Dực Vô Ưu là một nhân tố hút fan của phim. Kể từ năm 2021, thứ có thể khơi dậy tinh thần kháng chiến của dân tộc Trung Hoa chắc chính là bản làm lại của IP kinh điển Tiên Kiếm Kỳ Hiệp truyện một gần đây. Tencent đã thông báo rằng một số bộ IP trước kia sẽ được làm lại, bao gồm các bộ đại IP, series Tiên Kiếm, bộ phim truyền hình kinh điển Nghịch Thủy Hàn Kiếm. Trong đó đáng chú ý nhất và kinh hoàng nhất đó là Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 1 đã có tên trong danh sách những bộ phim sẽ được remake ngay sau khi tin tức được đưa ra. Đã có rất nhiều bình luận ở phía dưới, đa số cư dân mạng đều tẩy chay việc làm lại bộ phim này và cho rằng Lý Tiêu Giao chỉ có thể do mình Hồ Ca đảm nhận và không có Hồ Ca, không có Tiên Kiếm. Không khó hiểu vì sao cư dân mạng phản đối việc làm lại này. Trước đây, nhiều tác phẩm kinh điển đã được làm lại và đều thất bại nặng nề, chẳng hạn như Tân Tuyệt Đại Song Kiêu, Tiếu Ngạo Giang Hồ và bản Thần Điêu Đại Hiệp mới nhất. Dù bộ phim chưa được chiếu, nhưng khi cư dân mạng xem poster về Tiểu Long Nữ của bộ phim này, ai cũng có đánh giá rằng không thể vượt qua được cái bóng của bản cũ. Các nhà biên kịch dường như không nhận ra rằng hậu quả của việc làm lại chỉ có thể phá hủy các tác phẩm kinh điển. Khán giả bây giờ chỉ có một thái độ duy nhất đối với các bản làm lại, không cần phải hay hơn bản cũ, nhưng làm ơn đừng phá hủy nguyên tắc. Giờ đây, bản làm lại của Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 1 đã được xác nhận và dù mọi người có phản đối thế nào cũng chẳng ích gì, cư dân mạng chỉ còn cách trông đợi và tìm xem ai có thể phù hợp đóng chính bộ phim kinh điển này, để nó không bị phá hủy. Ngay sau khi tin tức được đưa ra, một số cư dân mạng đã sớm chấp nhận sự thật và mạnh dạn bàn luận xem ai sẽ đóng vai Lý Tiêu Giao và Triệu Linh Nhi, Hồ Ca. Người đóng vai Lý Tiêu Giao lúc mới đóng phim này anh ấy vẫn là một người mới và lúc đó anh ấy cũng không có gánh nặng thần tượng cho nên có thể vô tư thể hiện vai Lý Tiêu Giao. Thứ hai, anh ấy có trình độ diễn xuất tốt vì là người mới nên vẫn chưa bị ảnh hưởng của làng giải trí tính tình đơn giản và sạch sẽ nên đã thể hiện được một Lý Tiêu Giao sát với nguyên tắc nhất. Không nói đến việc có thể tìm được một người đóng được Lý Tiêu Giao trong giới giải trí ngày nay hay không, mà ngay cả Hồ Ca của ngày hôm nay cũng chưa chắc đã có thể đã diễn lại được một Lý Tiêu Giao của năm đó, cho nên dù ai nhận vai thì cũng sẽ chỉ bị mắng mà thôi. Tuy nhiên, một số cư dân mạng cho rằng Tiêu Chiến rất phù hợp với vai diễn này. Trước đây anh ấy đã từng đóng vai Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh. Tính cách trong sạch của anh ấy rất gần với khí chất của Lý Tiêu Giao và tạo hình cổ trang đẹp trai của anh ấy cũng rất được mong chờ. Phải nói một điều rằng, theo như danh tiếng hiện tại của Tiêu Chiến, nếu đóng vai Lý Tiêu Giao, anh ấy có thể sẽ bị mắng còn nhiều hơn. Hãy nói về Lưu Diệc Phi, người đóng vai Triệu Linh Nhi. Lưu Diệc Phi khi nhận vai này lúc đó chỉ mới 16 tuổi mà thôi. Đầu tiên là khuôn mặt xinh đẹp, tự nhiên, rất hợp với vai tiên nữ Triệu Linh Nhi, chưa kể đến khí chất thần tiên có sẵn của cô ấy. Về mặt diễn xuất tuy còn trẻ nhưng cô ấy có thể diễn được rất tốt vai diễn Triệu Linh Nhi trong Tiên Kiếm 1. Tình cảm phức tạp giữa Triệu Linh Nhi và Lý Tiêu Giao, và chuyện tình tay ba đầy mâu thuẫn giữa Triệu Linh Nhi, Lý Tiêu Giao và Lâm Nguyệt Như, đến kịch bản phim truyền hình này nay còn không thể viết ra được tình cảm như vậy. Huống chi là diễn viên thời đó có thể cảm nhận và diễn ra được. Tất nhiên, một số cư dân mạng cho rằng Dương Tử rất hợp với Triệu Linh Nhi, trước hết là khả năng diễn xuất của cô ấy. Cô ấy đã từng diễn rất nhiều vai thần tiên, chẳng hạn như Cẩm Mịch trong Hương Mật Tựa Khói Sương, vẻ ngoài hoạt bát và dễ thương của cô ấy cũng giống hệt Triệu Linh Nhi. Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng cảm thấy tân hoa đán Lưu Hạo Tồn của Trương Nghệ Mưu cũng rất phù hợp. Thứ nhất, độ tuổi hiện tại của Lưu Hạo Tồn cũng gần với tuổi của Lưu Diệc Phi khi đó. Thứ hai là khuôn mặt tròn tròn giống Lưu Diệc Phi. Về kỹ năng diễn xuất, danh tiếng của hai người Dương Tử và Lưu Hạo Tồn đều ngang nhau. Dường như chỉ có nhìn vào tạo hình cổ trang mới đánh giá được ai phù hợp hơn. Tất nhiên đây chỉ là những ý kiến bình thường của cư dân mạng, ai sẽ đóng vai nào còn phải do nhà đầu tư quyết định. Nhưng hầu hết cư dân mạng đều nói rằng trừ khi Giả Linh đóng Triệu Linh Nhi và Thẩm Đằng đóng vai Lý Tiêu Giao thì bộ phim này chắc chắn sẽ nổi tiếng. Còn nếu là Tiểu Thịt Tươi hoặc Tiểu Hoa Đán nào đó đóng thì đừng làm lại, đừng phá hủy nguyên tắc. Dĩ nhiên đây cũng chỉ là một câu chuyện đùa mà thôi. Ngoài câu chuyện đùa này ra thì phải công nhận rằng Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 1 quả thực đã được remake. Điều này cũng khiến cư dân mạng Trung Quốc tự hỏi các nhà biên kịch của họ sao không thể tự viết ra một tác phẩm của riêng mình mà cứ phải đi remake lại những tác phẩm kinh điển cũ.
Tiên kiếm kỳ hiệp 1 chỉ là sự mở đầu mà thôi, còn các tác phẩm kinh điển khác tiếp sau này thì sẽ như thế nào, thật là khiến người ta lo ngại. Sau bao ngày fan bộ phim trông ngóng, cuối cùng cảnh hôn giữa Chu Phỉ, Triệu Lệ Dĩnh và Tạ Doãn, Vương Nhất Bác trong Hữu Phỉ cũng đến. Đến tập phim 39 thì cặp đôi diễn viên chính mới có nụ hôn đầu tiên, và người chủ động lại là Chu Phỉ. Đa số fan hâm mộ đều thích thú, hài lòng khi thấy cảnh phim này, thế nhưng một số fan only của Vương Nhất Bác lại bày tỏ sự đau lòng, ghen tị khi chứng kiến thần tượng mình hôn môi với người con gái khác. Không chỉ mỗi fan only nhà Vương Nhất Bác mà ngay cả fan couple Bác Quân Nhất Tiêu, fan ghép đôi Vương Nhất Bác Tiêu Chiến cũng bất mãn khi chứng kiến nụ hôn này, là fan couple. Đương nhiên họ chỉ muốn hai thần tượng mà mình ghép cặp có những khoảnh khắc ngọt ngào, thân mật bên nhau, nhưng với những trường hợp ghép đôi nam x nam, nữ x nữ thì điều đó sẽ khó xảy ra hơn bao giờ hết. Vì thế, fan couple thường đích thân ra tay chỉnh sửa, ghép ảnh để hai nghệ sĩ mà mình yêu mến thành đôi, như toại nguyện. Với cảnh hôn giữa Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác trong Hữu Phỉ trở thành một cơ hội tốt để fan couple Bác Quân Nhất Tiêu thử tay nghề. Mới đây, trên mạng lan truyền những hình ảnh Tiêu Chiến tiếp cận, ké sát môi kề môi, hôn Vương Nhất Bác. Đương nhiên, đây là sản phẩm do fan Bác Quân Nhất Tiêu làm ra, thay thế Triệu Lệ Dĩnh bằng Tiêu Chiến trong cảnh hôn ở Hữu Phỉ. Với cảnh hôn giữa Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác trong Hữu Phỉ trở thành một cơ hội tốt để fan couple Bác Quân Nhất Tiêu thử tay nghề. Mới đây, trên mạng lan truyền những hình ảnh Tiêu Chiến tiếp cận, ké sát môi kề môi, hôn Vương Nhất Bác. Đương nhiên, đây là sản phẩm do fan Bác Quân Nhất Tiêu làm ra, thay thế Triệu Lệ Dĩnh bằng Tiêu Chiến trong cảnh hôn ở Hữu Phỉ. Nhìn những ảnh này, fan Hữu Phỉ có thấy vui không? Tiêu Chiến chẳng làm gì cũng bị réo gọi. Buông tha cho anh ấy đi, Vương Nhất Bác thật thảm, nhà đây không muốn dính dáng đến các người.